appreciate these academy members and organizers this meeting. And xin chào tất cả các bạn, thì tôi là bác sĩ Namita đến từ Tokyo, Nhật Bản. Tôi rất là vinh dự có mặt tại đây ngày hôm nay và tôi xin gửi lời cảm ơn tới ban tổ chức đã cho tôi cơ hội này. And today I'd like to address about the aesthetic treatment, especially to address the long-term success. Ngày hôm nay tôi sẽ nói về cái vấn đề về thẩm mỹ và làm thế nào để chúng ta có kết quả thẩm mỹ trong thời gian lâu dài. And I'd like to say now, and this is the first case. I utilize the laminate veneer for this patient. Và đây là ca lâm sàng đầu tiên tôi muốn nói. Thì trong ca lâm sàng này tôi sẽ làm một cái mặt dán cho bệnh nhân. Because this patient condition, she has a very healthy condition surrounding the soft tissue. Bởi vì bệnh nhân này có một số các vấn đề liên quan tới cái mô mềm ở xung quanh răng. However, generally speaking, there are periodontal patients. We have to choose another way of the restorations. Đối với bệnh nhân có cái tình trạng nha chu, chúng ta cần phải chọn một cái giải pháp khác để làm cho phục hình mình. And today I'd like to address about the full coverage restorations like this. Hôm nay thì chúng ta sẽ nói về cái vấn đề mà chúng ta làm phục hình che toàn bộ, tức là bọc toàn bộ cho cái bệnh nhân này. This patient needed from the view of the aesthetic program, he needed 6 crowns his anterior regions. Bệnh nhân này có vấn đề vùng thẩm mỹ phía trước và bệnh nhân này cần phải làm 6 cái trục răng ở cái vùng này. Also, he needed interdental papilla between the crowns. Bệnh nhân này cũng cần phải tái tạo lại những cái nhú lợi ở xung quanh cái phục hình. After regenerate interdental papilla, then after I inserted the final restorations like this. Sau khi mà chúng ta tái tạo lại được nhú lợi, chúng ta sẽ làm hình cuối cùng cho bệnh nhân. And this is the before and the and this is the before and after. 5 years later. Đây là hình ảnh mà trước khi làm điều trị và hình ảnh 5 năm sau khi điều trị. All of this restoration done by pre-Ekman crowns. Những cái trục sứ này đừng làm được bởi trục sứ có một loại kim loại. Pre-Ekman crowns means porcelain fused to metal. Có nghĩa là có cái trục sứ có một cái sườn bằng kim loại và phủ sứ bên ngoài. And next slide shows 14 years result of this patient. Và đây là kết quả điều trị sau 14 năm. In spite of the 14 years later, there is no receding gum and no recession surrounding crowns. Về cơ bản thì không có cái sự tụt lại ở xung quanh răng cũng như là ở xung quanh cái trục mà chúng ta đã làm. And this is a long-term success for myself. Vì đối với tôi thì đây là một kết quả điều trị mà tốt về lâu dài. And now I want to show you next case. Tôi muốn cho các bạn xem một ca lâm sàng khác. This patient also needed aesthetic treatment. Bệnh nhân này cũng cần phải làm điều trị thẩm mỹ. And I removed 2 central incisors. Bệnh nhân này cần phải bỏ 2 cái răng cửa giữa. And then after prepare this, và sau khi mà chuẩn bị cái cùi răng, this picture shows year 1989. Cái hình ảnh được chụp năm 1989. Then after inserted the final restorations. Sau khi mà đặt cái phục hình bệnh viện cho bệnh nhân. This picture shows just after deliver the final restorations. Cái hình được chụp ngay sau khi lắp phục hình cho bệnh nhân. 2 central incisors obeyed pontics. Có một cái độ phồng hình chứng ở 2 cái nhịp cầu ở răng cửa giữa. And this is 24 years later. Đây là kết quả sau 24 năm. There is no recession surrounding these prostheses. Không có cái sự mà tụt lại ở xung quanh phục hình này. And in order to prevent the plaque merging, it is necessary to prevent the recession. Chúng ta để mà chúng ta mà tránh cái tụt lợi, chúng ta cần phải làm cái đường viền nó tốt. And prior to consider prosthesis, long-term prosthesis, we have to consider periodontium. Và trước khi mà chúng ta làm hồi, chúng ta cần phải cân nhắc đến cái cạnh nha chu và tổ chức xung quanh răng. And this is the famous picture of the
explain about the biological weight. Đây là một cái hình ảnh rất là quen thuộc mà để chúng ta nói về khoảng sinh học. Generally speaking, biological weight has three parts. Thông thường mà chúng ta nói thì cái khoảng sinh học này là có 3 phần. One is sulcus, Thứ nhất là một cái rãnh lợi, another one is junction epithelium, một cái biểu mô liên kết nối, finally connective tissue. và cái biểu mô liên kết bám dính ở phía dưới. And especially from the view of the periodontal treatment, I think this connective tissue part is the most important tissue. Khi mà chúng ta mà nói về cái cạnh bình hai chu thì ta thấy là những sợi dây chằng này có nghĩa rất là quan trọng. And this connective tissue, and we have to know the components of this connective tissue. Chúng ta cần phải biết cái thành phần của cái biểu mô liên kết này là gồm những thành phần gì. And this connective tissue components has many kinds of fibers and also networks. Nó có rất là cái mạng lưới, rất nhiều sợi đó thành ra tạo thành cái mạng lưới. And according to Schroeder, he wrote this connective tissue as a supraorbital fiber apparatus, and he advocated 9 kinds of fibers. Để mà theo một cái phân loại của tác giả thì nó thấy là ông đã phân loại ra làm 9 cái loại sợi khác nhau ở trong cái tổ chức liên kết này. Especially number 9 transvertebral fiber is famous. Đặc biệt là ở một cái loại thứ 9 là những cái sợi mà nó chạy, nó liên kết với các vách, nó rất quan trọng. And this supraorbital fiber apparatus equal to the connective tissue. Thì đó, cái sợi này nằm ở dưới phía trên cái màu sơn màu răng đấy thì nó tạo ra một cái mô liên kết. And this is the next case. I tried to ground branching procedure. Đây là một cái ca lâm sàng khác chúng ta sẽ nói đến. And consider about this supraorbital fibers. Chúng ta sẽ phải cân nhắc về cái cạnh và phía trên những cái sợi mà nằm ở trên màu sơn màu răng của trường này. And this picture shows during surgical procedure. Cái hình này được chụp trong quá trình mà chúng ta làm phẫu thuật. I remove alveolar bone. Chúng ta thấy chúng ta bộc lộ cái xương màu răng. However, I didn't remove PDL. Nhưng mà chúng ta không làm mất cái tổ chức dây chằng xung quanh răng. PDL means periodontal ligaments. Những sợi dây PDL có nghĩa là cái sợi dây chằng xung quanh răng. Because the connective tissue or fibers always attached to the PDL. Bởi vì những cái sợi mà liên kết nó luôn luôn nó bám với cái sợi dây chằng xung quanh răng này. PDL should be scaffold for the tissue regeneration. Đối với sợi dây chằng xung quanh răng nó chính là một cái khung để mà làm tái tạo tổ chức. After you can see there this picture, fibers. Oh, I'm sorry. Fibers always attached to the PDL. Chúng ta thấy trong hình ảnh này ta thấy là những cái sợi mà nó luôn luôn là nó bám với tổ chức dây chằng xung quanh răng. So it is necessary never to remove PDL. Và rất là quan trọng để chúng ta thấy chúng ta không bao giờ ta được làm mất dây chằng xung quanh răng này. And to see the picture just after the surgery. Đây là một hình ảnh mà chụp sau khi ta làm phẫu thuật chân chu. Then after deliver the final restorations. Hình ảnh mà sau khi mà chúng ta làm cái phục hình tạm thời gắn bằng xi măng tạm thời. Also deliver 4 PFM crowns. Bằng một cái phục hình mà có lõi như sườn bằng kim loại. And this time I just use the temporary cement. Thực ra là này tôi chỉ làm gắn bằng xi măng tạm thời thôi. Then after I remove these crowns. Sau đó thì chúng ta tháo những cái chụp này ra. This is the situation of after I remove the temporary. Đây là cái hình ảnh mà chúng ta chụp ngay sau khi chúng ta tháo xi măng gắn tạm thời. You can see a lot of soft tissue surrounding prepared piece. Tôi thấy là có rất nhiều tổ chức mô mềm ở xung quanh cái răng của chúng ta. When we compare this period, and you can see the lot of soft tissue regenerated after 2 years. Nếu mà chúng ta so sánh hình ảnh này sau 2 năm, chúng ta thấy là có rất nhiều mô mềm đã được tái tạo. To remain, PDL resulted in the regeneration of the soft tissue. Chúng ta cần phải giữ lại dây chằng xung quanh răng nếu mà chúng ta muốn tái tạo tổ chức. Then after
I fix the processes by using a final cement. Sau đó chúng ta dùng xi măng và gắn vĩnh viễn vô hình này. This is the 4 years later. Đây ảnh 4 năm sau khi gắn vô hình vĩnh viễn. Year 2003. Năm 2003. And her smile changed, greatly changed aesthetic appearance. Khi ảnh thẩm mỹ được thay đổi rất là nhiều theo chiều hướng tốt này. And this is 14 years later. Đây là hình ảnh chụp 14 năm sau đó. This is the year 2012. Năm 2012. You can see their beautiful appearance after 14 years. Sau 14 năm. Two central incisors and the lateral incisors. Hai cái răng cửa diễu hành của bên rất là đẹp. All of them made by PFM clones. Tất cả đều được làm bằng trục sứ kim loại. And next, I would like to add a tooth preparation. Chúng ta sẽ nói về cái vấn đề mà chúng ta chuẩn bị ra mài răng. Generally speaking, I use this 3 or 4 kinds of birds. Thông thường tôi dùng khoảng 3 đến 4 cái loại mũi khoan như thế này. And this left side 3 birds are produced by GC company. Những cái mũi khoan ở phía bên trái này thì được sản xuất bởi công ty GC. The characteristic of this bird has a rounded end. Đặc điểm của nó là cái đầu nó được làm tròn. And this bird designed myself. Và những cái thiết kế của mũi khoan này là do tôi thiết kế. About 20 years ago. Khoảng 20 năm trở về trước. And this is the way of my preparation. Tức là hình ảnh mà nói về cái việc mài răng của chúng ta. First of all, I remove the crown area. Đầu tiên chúng ta sẽ mài ở cái phần trước. By using rounded end bird. Sử dụng cái mũi khoan đầu tròn. And it is necessary gross reduction in this area. Chúng ta cần phải là kiểm soát máu, chúng ta tránh làm cái máu của mình. Generally speaking, some opinions suggested there to use half of the birds, and I recommend the whole of the bird. Có rất nhiều cái giải pháp để làm mà tôi muốn chúng ta dùng để mà làm an toàn. Ta muốn là làm toàn bộ, sử dụng toàn bộ đầu cái mũi khoan này. I recommended picture of right side. Cái hình ảnh mà tôi muốn nói các bạn làm, chúng ta nên làm theo hình ảnh phía bên phải. And this is I finished the gross reduction on the model. Đây là hình ảnh mà chúng ta chuẩn bị răng ở trên mô hình. And the reason of the whole bird, because in order to prevent the breathing go to from the soft tissue. Và cái lý do mà để chúng ta mài trong toàn bộ mũi khoan là chúng ta tránh việc chảy máu, chúng ta mài dùng đường khoan vô thể gây chảy máu của mình. However, whole tips resulted in the ripping wall like this. Tuy nhiên thì nếu chúng ta nhìn thấy hình ảnh này thì nó có một cái phần vách nó chìa ra, nó chưa được mài hết thì nó sử dụng toàn bộ cái mũi khoan. So, and this is the picture. I removed the gum on the model. You can see you couldn't see the tip of the bird like this. Ở trong hình này thì sau khi mà chúng ta thấy là chúng ta đã loại bỏ cái lợi ra thì chúng ta thấy chúng ta không nhìn thấy được cái đầu, cái mũi đỉnh với mũi khoan. Also, and this rip prevent the touch to the soft tissue. Và cái phần này nó tránh cho chúng ta chạm vào cái mô mềm. And then after I use a large diameter of the bird like this. Sau đó thì chúng ta dùng cái mũi khoan đầu thẳng để chúng ta xử lý cái phần vách này. In order to remove the ripping wall. Mình dùng để cắt cái phần vách mà nó chưa cắt hết cái hình ảnh này. And this is the picture. Sometimes I use this Urkel stone, white birds, also save out this gold bar. Đôi khi chúng ta phải dùng những cái mũi khoan bằng đá này, hoặc chúng ta phải dùng những mũi khoan vàng. In order to remove ripping wall. Nhằm mục đích là chúng ta cắt cái phần vách nó còn thừa. And this is the picture. I remove the teeth. You can see the merging line and the gingival merging. It should be the corresponding each other. Chúng ta thấy đây hình ảnh mà chúng ta làm cho cái hoàn tất, chúng ta thấy là được nhìn rõ cái đường viền của cái đường hoàn tất cũng như là đường viền lợi. And it is necessary to see the symmetrical appearance each other. Tôi thấy là có cái sự mà cân đối giữa hai cái phần này.
However, generally speaking, this wave to the error to this horizontally motion to decided the margin area. Tuy nhiên thì đôi khi chúng ta phải gặp cái vấn đề ở cái phần vùng đồng hoàn tất này. So it resulted in this black merge. Nó là có thể gây ra cái phần hở, cái đường viền màu đen của cái trụ. So, and this vertical motion is very necessary to preventing the black merge. Thì rất là quan trọng để mà chúng ta tránh gặp cái hiện tượng như thế này. And from the view of, my investigation, rounded and burr and this flat and burr, rounded and burr is useful for the motion to the vertical. Chúng ta thấy là theo nghiên cứu của ông thì có thấy là những cái mũi khoan mà đầu tròn nó sẽ có hiệu quả hơn. So I designed the GC burrs. I made a rounded end. Chính vì thế nên là khi mà thiết kế mũi khoan thì tôi đã làm cái mũi khoan này như mũi khoan nó có đầu nó tròn. You can see that I designed three burrs, all of them are rounded end. Chúng ta thấy là ba mũi khoan được thiết kế này nó đều có đầu tròn. Rounded end resulted in the vertical motion successfully. Những cái này thì nó cho cái phép ra những cái chuyển động mà theo chiều trên xuống nó tốt hơn. Also, it will prevent recession surrounding natural trees. Nó có việc nó giúp cho tránh cái sự tụt lợi ở xung quanh những cái lăng. And this is a good appearance and on the model, just on the model. Đây là hình ảnh mà rất là đẹp ở trên mô hình. However, we have to check on the clinical area. Và chúng ta cũng cần phải kiểm soát được cái vị trí của nó ở trên lâm sàng. By using this provisional restoration and pencil. Chúng ta có thể sử dụng được những cái mũi bút chì để đầu bút chì để chúng ta đánh dấu vị trí của cái đường viền đường hoàn tất. After the preparation, draw the line like this. Sau khi mà chuẩn bị thì chúng ta bắt đầu làm, chúng ta phải vẽ một cái đường vị trí của nó. Then pick up the provisional restoration. Và sau khi mà làm thì chúng ta phải kiểm soát đúng vị trí của nó, đúng cái nơi mà chúng ta đã vẽ. You can see this line corresponding to this line. Thế là hai cái đường là nó phải tương ứng vị trí nhau. And this line, this reduction is very useful to prevent black margin. Cái vị trí này nó rất là quan trọng để cho chúng ta tránh cái sự tụt lợi ở cái đường hoàn tất. And this is an easy technique to know the depths of the subgingival area. Để mà chúng ta vị trí này nó rất là quan trọng để chúng ta tránh việc chúng ta mài sâu quá vào cái vùng đường hoàn tất. And this is a ideal model of the preparation. Đây là hình ảnh cái mô hình ở trên cái mẫu răng mà chúng ta được mài rất là chuẩn. And this is the oral view of this patient. Chúng ta sẽ xem một hình ảnh ở cái bệnh nhân này. I always recommend 1 mm below gingival margin. Tôi khuyến cáo các bạn ta nên mài khoảng 1 mm bên dưới đường viền lợi. And 1 mm, you can see here sulcus area. Dưới cái răng thì đấy cái vị trí của cái rãnh lợi. And this red band means a junction epithelium. Cái vạch màu đỏ này thì nó là cái biểu mô kết nối. And I always place the margin in the area of the junction epithelium. Và chúng ta luôn chúng ta muốn đặt cái đường hoàn tất ở vị trí của cái biểu mô kết nối. Also, Mickey Mouse recommend 1 mm. Cũng như là cái Mickey Mouse thì nó được khuyến cáo là 1 mm. It's just joke. I love Mickey Mouse. Tại vì tôi rất thích làm Mickey Mouse. And next, I would like to consider this junction epithelium. Chúng ta cũng cần phải quan tâm đến cái vị trí của cái biểu mô kết nối này. And I said before, here is the junction epithelium. Đây là cái vạch đỏ này, cái đường viền đỏ này là cái vị trí của biểu mô kết nối. This junction epithelium releases a lot of leukocytes. Đây là nơi mà nó sản sinh rất nhiều tế bào bạch cầu. This leukocyte prevent the infection from the germ. Những cái tế bào bạch cầu này thì nó ngăn cản cái sự viêm nhiễm. And this is another case. I removed the first premolar in order for the orthodontic treatment.
Cái bệnh nhân này thì được nhổ răng vì một cái mục đích là làm điều trị chỉnh nha. And I consider this first polymer. Chúng ta sẽ xem sử dụng cái trường hợp này như nào. I stained black for this patient. Nhuộm màu cái răng này. You can see the black this area. Chúng ta nhìn thấy cái đường màu đen này. Also stained PDL. Đấy là một cái đây là cái hình ảnh của cái biểu mô cái bằng dây chằng xung quanh răng. However, between this area there is no stain due to the black rhizome. Tức là bên dưới thì nó được hình nhuộm màu. This black rhizome corresponding to the junction epithelium. Cái đường dưới này thì nó là cái biểu mô kết nối. A lot of lymphocytes resulted in the black rhizome like this. Cái đường màu nằm ngang màu đen này thì nó có rất nhiều tế bào bạch cầu. And this is the same patient. She wore PMF browns like this. Bệnh nhân này thì đã được làm một cái trục răng sứ kim loại trên cái răng. However, dentist decided the plaque area merging. It resulted in the secondary caries. Chúng ta thấy là có một cái ở này thì đã có một cái sâu thứ phát ở cái đường viền. So it is useful using this junction epithelial area to prevent the infection. Bởi vì chúng ta đã không sử dụng được đúng cái vị trí ở cái biểu mô kết nối này để chúng ta tận dụng khả năng bạch cầu bạch cầu. From the view of the histologically, it is necessary to decide the margin placement in the area of the junction epithelium. Thì đứng với cái cạnh mà mô học, tổ chức học ta rất muốn ta đặt cái vị trí của cái đầu hoàn tất ở cái ranh giới của cái biểu mô kết nối. So now I want to address about the impression making. Chúng ta sẽ nói số vấn đề về cách thức lấy mẫu. And this is the view of the provisional restoration. Đây là hình ảnh của khung hình tạm thời. I make impression these two central incisors. Chúng ta cần phải lấy dấu cho hai cái răng cửa giữa. Pack the cold. Chúng ta đặt cái chỉ có lợi like this, and then I have to remove the cold. Và sau đó thì chúng ta sẽ lấy cái sợi chỉ có lợi ra. And make impression. Và chúng ta lấy dấu cho bệnh nhân. And pour stone. Và chúng ta đổ bằng cái thạch kính. This is model. Đây là cái mẫu hàm của bệnh nhân. Also this is model. Đây cũng là mẫu hàm. Yeah. And I use now I use imprint form. Trong trường này thì tôi dùng cái vật liệu lấy dấu gọi là imprint form 4. Produced by 3M company. Từ công ty của BM. It's useful for precise impression. Cái loại vật liệu này thì có cái cho cái sự lấy dấu rất là chính xác. And this is the result of the two central incisors. Đây là hình ảnh mẫu được lấy dấu của hai răng cửa giữa. You can see the merging clearly. Chúng ta thấy cái đường hoàn tất nó rất là tốt, rất là rõ. And this is the picture of these central incisors. Đây là hình ảnh của hai cái cùi răng trên lâm sàng. And also I utilize the lever ultimate for this patient. Và để làm khôi như bệnh này thì tôi sử dụng cái phục hình cái lava ultimate của BM. This is a composite material. Thì đây là một cái vật liệu rất là tốt. And very strong. Và rất là cứng chắc. And this is the final restorations. Là phục hình cuối cùng của bệnh nhân. And then after I bonded them by using a relax. Chúng ta cũng biết sau đó chúng ta dùng cái vật liệu dán chúng ta làm phục hình. And this is the final result. Đây là kết quả cuối cùng của phục hình. And this is 6 months later. Đây là hình ảnh từ 6 tháng sau đó. When we compare of the reaction of the soft tissue, chúng ta thấy là cái phản ứng của mô mềm nó rất là tốt. This lever ultimate doesn't prevent the healthy condition. Đây là chúng ta thấy là do cái phục hình sứ này thì nó cho một cái sự tương hợp với mô rất là tốt. And this is another case by using lever ultimate. Đây là một cái ca lâm sàng khác sử dụng cái sứ lava. I utilize a lower mandible. Chúng ta nhìn thấy là cái phục này được làm cho phục hình ở hàm dưới. And this is the final result. Đây là kết quả cuối cùng. And you can see the beautiful appearance of the marginal area.
Chúng ta thấy là cái vị trí của cái đường hoàn tất nó rất là đẹp, rất là tốt. Especially this posterior region, it is useful for those strengths. Đây là một cái điều rất là quan trọng để chúng ta có thể là đạt được kết quả của mình. And now also 3M aspirates the paste for gingival redirection. Bây giờ tiếp theo cái ca thì là chúng tôi sử dụng cái paste của 3M để mà vén lợi. And it's very useful to prevent bleeding. Đây là một cái phương tiện rất tốt để mà tránh chảy máu lợi. I utilize this paste for this patient. Tôi thì dùng cái loại paste này cho bệnh nhân. And then after I remove the provisional restorations. Sau đây hình ảnh sau khi mà đã lấy phô hình tạm thời. And wash the paste. Và đã bơm cái paste này vào. And remove the retraction cord. Và sau lấy chỉ có lợi ra. There is no bleeding surrounding this natural teeth. Các bạn có thể thấy là không có chảy máu ở xung quanh cái răng tự nhiên này. Prevent the bleeding. It is resulted in the successful impression making. Cái việc phòng chống chảy máu ở đây rất quan trọng để có thể lấy dấu tốt. This is the result of the impression. Đây là kết quả sau khi lấy dấu. By using imprint form. Sau khi dùng cái chất lấy dấu imprint form. And this is the next case. Also, I utilize paste for retraction. Đây là một ca tiếp theo mà tôi sử dụng cái paste để mà vén lợi. This is the situation of the 6-unit bridge. Ở đây bệnh nhân có một cái phục hình gồm một cái cầu 6 đơn vị. The provisional restoration. Cái cầu này cũng là cầu tạm thời. And this is the situation of the retraction. Đây là kết quả sau khi tôi sử dụng cái paste để vén lợi. Utilize the retraction cord. Tôi đồng thời tôi sử dụng cái chỉ co lợi. And the 3M paste. Và cái paste của 3M. And it results in the beautiful impression. Và kết quả chúng ta có thể lấy dấu một cách thành công. You can clearly see the merging on this impression. Các bạn có thể nhìn thấy rõ cái đường viền lợi ở trên cái dấu đã được lấy. And this is the model. Đây là hình ảnh của cái mẫu. Also, you can clearly see the merge. Chúng ta có thể nhìn thấy rất là rõ ràng vị trí của đường hoàn tất. And this is the final result of this patient. Đây là hình ảnh của cái mẫu hình cuối cùng của nhân này. This is 6-unit PFM crowns. Một cái cầu sứ 6 đơn vị sứ kim loại. This is the day of the just after labor. Đây là cái ngày mà đầu tiên. And this is the 1 month later. Đây là một hình ảnh 1 tháng sau đó. You can see the good reaction surrounding and abutment. Chúng ta thấy cái phản ứng của mô mềm xung quanh cái cùi răng rất là tốt. So next, also I utilize imprint this case also. This is the year 2002. Đây là cái hình được làm vào năm 2002 thì tôi cũng sử dụng cái vật liệu lấy dấu là imprint. However, this case I utilize imprint 2. Trong hình ảnh này chúng ta sử dụng cái imprint 2 thôi. And this is the situation. I remove the crown. Đây là cái hình ảnh mà sau khi chúng ta tháo bỏ cái được làm trước. And then after prepare teeth, và sau khi mà chúng ta chuẩn bị cùi răng, I decided the position of the merging some tooth structure. Chúng ta sử dụng cái chỉ có lợi để chúng ta lấy dấu. Then after made impression, sau khi đó chúng ta lấy dấu cho bệnh nhân. By using imprint 2, sử dụng bằng vật liệu imprint 2. Also you can clearly see the merge. Và chúng ta thể thấy là vị trí của đường hoàn tất rất là rõ ràng. And this is the day of the insertion. Đây là cái ngày mà chúng ta đã phục hình. And this is 2 years later of 2 central incisors. Hình ảnh 2 năm sau đó, sau khi chúng ta phục hình cho 2 răng cửa giữa.
And this is 12 years later. Hình ảnh 12 năm. You can clearly see there no receding soft tissue. Tôi thấy là không có sự tụt lại ở xung quanh của hình. Make precise impression resulted in the long-term success. Chúng ta để có kết quả lâu dài chúng ta cần phải làm lấy dấu tốt, chính xác. So I'd like to recommend silicone materials. Tôi muốn nói với các bạn chúng ta sử dụng vật liệu lấy dấu bổ bay mà rất là chính xác. And also this is a compromise case. Đây là một cái ca nói chung là rất là phức tạp. I prepared 28 piece. Bệnh nhân này cần phải bọc được 28 cái răng. For this patient. Toàn bộ cái răng bệnh nhân này cần phải bọc lại. And this method, all of them are provisional restoration. Tất cả những phục hình này bệnh nhân hiện nay đang đều là phục hình tạm thời. Then after made impression. Sau khi mà chúng ta lấy dấu. And I utilize a transfer coping method. Chúng ta sử dụng phương pháp mà lấy dấu chuyển tiếp. And transfer coping method with the impregam. Với vật liệu lấy dấu là impregam. And then after my technician made PFM crowns, all of them. Bệnh nhân đó sau đó thì được làm cái phục hình có cái lõi kim loại. And this either before and after. Đây là hình ảnh trước và sau khi làm phục hình. And this is the occlusal view of this patient. Đây là hình ảnh được nhìn từ phía trước cạnh bệnh nhân, từ mặt nhân. You couldn't see the metal in the mouth, however, all of them are made by PFM crowns. Chúng ta không thể nhìn thấy ghi kim loại, nhưng mà tuy nhiên thì tất cả những chụp này đều là chụp từ kim loại. This technician is a famous member of oral design. Cái bệnh nhân này được làm phục hình bởi một kỹ thuật viên, là một cái thành viên của một cái hiệp hội mà chuyên về kỹ thuật làm môn. Okay. And next, I'd like to talk about the crown contour. Cái vấn đề tiếp theo ta sẽ nói về cái đường viền của cái trục răng. Especially, I want to address about the area of submarginal area. Đặc biệt là chúng ta sẽ nói về cái hình dạng của cái vị trí mà nằm ở dưới lợi. And this picture shows a patient who needed their aesthetic treatment. Hình này cho thấy là bệnh nhân cần phải làm điều trị thẩm mỹ. I delivered the 3 crowns for this patient. Bệnh nhân này cần phải làm 3 trục. This picture shows first visit day. Đây hình ảnh mà được chụp trước khi làm điều trị. 1992. Năm 1992. I prepared these. Tôi chuẩn bị cùi răng. Like this. Với như ảnh. I decided the margin beneath the 1 mm. Tôi quyết định là đặt cái vị trí đường hoàn tất 1 mm bên dưới được viền lợi. From the gingival merge. And this either just after deliver the final restoration. Đây là hình được chụp ngay sau khi làm phục hình. You can see the 3 PFM crowns like this. Đây như thế là hình ảnh của 3 trục dưới kim loại. And this is 20 years later of this patient. Đây là hình ảnh được chụp 20 năm sau khi điều trị của bệnh nhân. You can see the black hole between the central incisor. Quý vị thấy là có một cái khoảng đen ở giữa hai cái răng cửa dưới. However, there is most of all successful for this patient. Tuy nhiên thì đây là vẫn là một thành công cho bệnh nhân này với thời gian dài. In this case, I consider the contour of the crown. Với hình này thì tôi đã cân nhắc về cái hình hài dạng của cái đường viền của cái trụ. And this is the crown on the model. Đây là hình ảnh của những cái trụ trên mẫu. Also, I want to say that this curve corresponding to the curve of the gingival merge. Đấy là cái đường viền này thì nó tương ứng với đường viền lợi của nhân. It doesn't horizontally. Nó nằm tương ứng theo cái phương hình ngang. And when I see that from the view of the cross section like this, nếu mà chúng ta nhìn ảnh từ cắt ngang của cái trục này, I use the shape, especially this area, I call S-shaped profile. Chúng ta nhìn thấy là ở cái hình ảnh mà cái đường viền lợi nó nằm ngay ở phía sát đường hoàn tất ấy, nó lõm vào một chút đấy. Because this shape similar to this alphabetical S.
Cái loại này thì nó có rất thích hợp cho cái tổ chức lợn. And this is the paper I wrote to 2000 and about this shape profile. Đây là cái bài báo tôi đã báo cáo vào năm 2000 về cái published in German. Được báo chí được đăng tải ở Đức. And this is the concept of the shape profile. Đây là cái quan điểm về được làm một cái đường viền mà theo hình dạng chữ S. And also I wrote I reported the case presentation. Và tôi cũng đưa ca lâm sàng này để minh họa. I utilized a shape profile for this patient. Trong trường này tôi đã làm cái hình dạng đường viền theo hình chữ S. And the two central incisors and the two canines. Bệnh nhân được làm 2 trục răng cửa giữa và 2 trục ở răng nanh. I utilized a PFM crowns. Bệnh nhân này cũng được làm phụ hình sứ kim loại. And this picture shows just after I delivered the final restorations. Hình ảnh được chụp ngay sau khi ấn phụ hình cho bệnh nhân. By using the shape concept. Cũng sử dụng cái concept hình chữ S này. And this is two central incisors and the two canines. Với anh thấy là trục răng được làm ở 2 răng cửa giữa và 2 răng nanh. This is the year 1999. Được làm vào năm 1999. And this is the 12 years later. Hình ảnh được chụp 12 năm sau đó. 2011. 2011. You can see the little receding surrounding central incisor. Như vậy là có một sự tụt lợi rất là nhỏ ở cái vùng răng cửa giữa. However, you couldn't see the black margin. Nhưng mà chúng ta vẫn không nhìn thấy cái đường viền màu đen của cái trục. And this S-shape profile and this less contour maintains soft tissue thickness. Vì thấy là với cái quan điểm hình dạng chữ S này thì tôi thấy là vì nó lõm vào thế nên là nó sẽ cho phép cái tổ chức lại nó dày hơn. Give the less contour in this submarginal area. It resulted in the thickness of the soft tissue. Và chính vì thế nó cho phép là cái mô mềm nó nằm nhiều ở cái khoảng trống này và mô mềm sẽ dày hơn để có giúp cho cái máy tính tụt lợi sau này. And it is an important factor to maintain the soft tissue. Đây là một cái yếu tố rất là quan trọng để mà chúng ta giữ lại sự ổn định của mô mềm. And also this is next case. She needed the new crowns, her central incisors and lateral incisors. I treated 4 anterior teeth. Bệnh nhân này thì cần phải làm phục hình ở 4 cái răng cửa ở hàm trên. This is the first visiting day. And then I make provisional restorations. Đây là cái chúng ta làm cái phục hình tạm thời cho bệnh nhân. And this is the situation of the provisional restoration. Đây là cái hình ảnh mà chúng ta gắn phục hình tạm thời cho bệnh nhân. In order to decide the ranks and the width of the crowns. Chúng ta thấy là cái hình ảnh của cái trục ở trên người bệnh nhân trong khi được gắn phục hình tạm thời. This is the year 2004. Năm 2004. And then I prepare these in the sound tooth structure. Sau đó chúng ta chuẩn bị khối răng cũng như theo những cái hướng dẫn chúng ta đã nói từ trước. And I decided the merging and below the 1 mm. Và chúng ta cũng đặt cái vị trí của cái đường mặt tất 1 mm nằm ở bên dưới đường viền lợi. From the gingival margin. And this is the situation of the packed cord. Đây là cái hình ảnh mà sau khi chúng ta đặt chỉ có lợi. You can clearly see the sound tooth structure. Và chúng ta thấy là toàn bộ cấu trúc ta nhìn rất là rõ ràng. And this is the final result of this patient. Đây là cái kết quả điều trị cuối cùng của bệnh nhân. I gave the S-shape profile. Chúng ta cũng đặt cái đường vị dáng của cái đường viền theo hình chữ S. And you can see the good result surrounding prosthesis. Chúng thấy là cái phục hình có cái đường viền lợi rất là tốt. And this is the occlusal view of this patient. Đây là hình ảnh được nhìn từ phía mặt nhai của bệnh nhân. In spite of I utilized 3 FM crowns, you couldn't see the metal. Trong một số trường hợp thì chúng ta có thể là dùng những cái trục mà không kim loại. From the view of the X-ray, it shows metal like this.
Một số những cái hình ảnh mà nếu mà chúng ta nhìn thấy qua X-ray, qua X-quang chúng ta nhìn thấy là có kim loại. And from the view of the strings, I printed each other, 4 of each these. Trong trường này thì một số trường hợp tôi đã liên kết các răng lại nhau, có trường hợp thì không. However, you can see the beautiful appearance from this picture. Chúng ta thấy là hình ảnh ở trên cái hình ảnh trên đây rất là tốt. And this is the year 2012. Đây là hình ảnh của năm 2012. 8 years later. 8 năm sau khi điều trị. And this is a 10 years result. Đây là hình ảnh trên 10 năm sau khi điều trị. You couldn't see the receding black margin, recession surrounding this. Chúng ta không thấy cái sự tuột lợi và không thấy cái đường viền đen của trụ. Due to the concept of the S-shape profile, it maintains soft tissue surrounding Bởi vì this. chúng ta đã sử dụng cái quan điểm concept hình chữ S đấy, hình dạng chữ S đấy, và chúng ta đã tránh cái việc tuột lợi. And the S-shape profile also it result in the long-term success. Và cái concept hình chữ S này đã cho phép ra dựng kết quả lâu dài. And I want to show next case. Tôi sẽ muốn cho các bạn xem một ca lâm sàng tiếp. In Japan, there are a lot of root fracture cases. Ở chúng tôi thì có rất là nhiều trường hợp mà bị gãy chân răng. Most of our dentists remove, extract the teeth. Rất nhiều trường hợp mà chúng ta cần phải nhiều bác sĩ là muốn nhổ chúng ta. However, I don't extract teeth. Tuy nhiên thì tôi cũng không muốn là nhổ tất cả trường hợp, tôi không muốn nhổ tất cả. This is a situation of the fractured teeth. Đây là một trường hợp mà một cái răng bị gãy. And I made the provisional restoration corresponding to the fractured area. Chúng ta làm phục hình tạm thời theo vị trí của cái đường gãy. I decided the margin and below 2.5 millimeters below gingival margin. Chúng ta đặt cái vị trí của cái đường kết thúc 2,5 mm ở bên dưới cái tổ chức lợi. This case is difficult to make a precise impression. Nó rất là khó để chúng ta làm lấy dấu một cách chính xác. Now I want to recommend you 3M materials. Chính vì thế tôi xin khuyến cáo các bạn sử dụng vật liệu lấy dấu của VM. And I made a provisional restoration like this. Tôi làm mô hình tạm thời như thế này. You can see the deep margin placement from this picture. Tôi thấy là cái hình ảnh của nó nằm ở cái đường kết thúc nằm ở sâu bên dưới lợi. This picture shows year 2006. Cái này chụp năm 2006. And I seated the provisional restoration like this. Chúng ta làm mô hình tạm thời cho bệnh nhân. You can see the weak structures surrounding soft tissue. Chúng ta thấy là cái tổ chức mà mô mềm xung quanh thì nó có một tình trạng Also breathing. nó cũng chảy máu nữa. However, this is a 7 years result. Đây là kết quả, tuy nhiên thì sau 7 năm rất tốt. You can see the healthy gingiva surrounding this process. Chúng ta thấy là tổ chức lợi xung quanh răng nó rất là khỏe mạnh. And you can see the thickness of the soft tissue. Và chúng ta nhìn thấy cái độ dày của mô mềm rất là tốt. In spite of the deep margin placement, it doesn't correspond to the unhealthy gingival condition. Cái tổ chức lợi thì nó tốt hơn các trường hợp khác. And also, S-shape profile may prevent gingival recession. Và chúng ta thấy là cái hình dạng, cái đường viền hình chữ S này thì nó có thể ngăn cản sự tuột lợi. And I want to summarize this S-shape profile useful for the long-term success. Như thế nên tôi đưa đến cái kết luận là cái hình dạng mà đường hoàn tất, đường viền hình chữ S này thì nó có thể ta giữ cho kết quả thẩm mỹ tồn tại lâu dài. And next, I want to address about the context. Cái vấn đề thứ hai là nói về nhịp cầu hình chính. And especially I'd like to say ovate pumping. Và cái điều quan trọng nhất là ở trong này chúng ta muốn nói về những cái nhịp cầu có dạng hình chứng, kết quả như thế nào. Ovate means like an egg shape. Cái ovate nghĩa là cái dạng của nó giống như là cái quả trứng. Dr. Abrams advocated 1980. Và cái quan điểm này được đưa ra bởi Abraham vào năm 1980. And this is the first appearance of this patient. Đây là hình ảnh của một bệnh nhân.
and she needed the aesthetic treatment this area. Cô ta cần phải điều trị thẩm mỹ ở cái vùng này. And I extracted this lateral incisor. Và cái răng cửa bên này tôi đã nhổ được ra. Then after I prepared the central incisor and the canine. Và sau đó thì chúng ta chuẩn bị mài răng cái răng cửa giữa và răng nanh. Like this. Đây là hình ảnh mà được mài răng. I removed I extracted lateral incisor. Chúng ta nhổ cái răng cửa bên ra. This is the year 1997. Đây là hình ảnh chụp bằng năm 1997. Then after I made an impression by using impregnum. Sau đó thì chúng ta lấy dấu bằng vật lấy dấu impregnum. Over the X-ray you can see the clear margin. Như thế rất là rõ cái đường mật thất. Then after I made a working model. Sau đó chúng ta nổ mẫu làm việc. And this is the new system of impregnum. Đây là hệ thống lấy dấu mới của impregnum. And also this old mixer is useful now. Đây là cái loại máy lấy trộn chất lấy dấu được sử dụng rất là nhiều hiện nay. However, in 1997 I don't use this system. Tuy nhiên từ năm 1997 tôi không sử dụng hệ thống này. Now it's useful for general practitioner. Hiện nay thì nó rất có lợi ích cho các bác sĩ nha khoa.